Thưa quý vị, chỉ trong vòng vài chục năm qua, Hàn Quốc tức là Đại Hàn đã nổi lên như là một cường quốc về kinh tế. Với đà phát triển này thì thủ đô Seoul của Hàn Quốc cũng đã nhanh chóng cải thiện và đã trở thành một trong những thành phố tân tiến nhất thế giới. Cùng với sự phát triển về kinh tế, thủ đô Seoul còn trở thành một điểm du lịch thú vị. Ngoài những con đường thênh thang, những tòa cao ốc hiện đại, những trung tâm thương mại khổng lồ, thì Seoul vẫn còn lưu giữ được những nét sinh hoạt truyền thống, những thắng cảnh thiên nhiên và nhất là những di tích có từ thời Joseon, tức là Vương triều Triều Tiên. Núi Nạm San là một thắng cảnh mà có lẽ đa số du khách đều ghé thăm khi đến Seoul. Chữ Nạm San ở đây theo tiếng Hán Việt là Nam Sang, tức là núi ở phía nam. Từ trên ngọn núi này, du khách có thể thưởng ngoạn toàn cảnh thành phố Seoul. Cô Nguyễn Thị Thanh đang định cư tại Hàn Quốc và là hướng dẫn viên của Hồng Minh Travel, cho biết thêm. Thì ở phía dưới chúng ta ở đây là khu vực của cung Cảnh Phúc và nhất cung của thủ phủ của triều đại Joseon. Thời tiết là hơi có bị sương mù một tí cho nên chúng ta không có nhìn thấy rõ, nhưng mà xa xa ở phía kia có cái nhà xanh đấy ạ. Đó thì phía sau nhà xanh đó là núi Búc Ác Xanh, là dãy núi phía bắc, và đây là dãy núi phía nam, và bao quanh đây là có 4 ngọn núi bao quanh cái khu thành Hán Dương. Thành Hán Dương chúng ta sẽ đặt ở trên 4 ngọn núi. Ở phía sau đây anh có thể quay, ở phía sau đây có cái thành, có cái tường thành. Dạ, đấy là cái thành Hán Dương bao quanh cái thủ đô Seoul như này. Ngày xưa ở triều đại Joseon vào năm 1392, khi mà ông Y Sơn Kê là ông Lý Thành Quế, ông lật đổ triều đại Cao Ly, thì khi ông dời thủ phủ về khu vực này, ông đã cho một nhà phong thủy đi khảo sát, thì ông mới quyết định là khu vực này là cái vùng đất tốt, lưng dựa núi, mặt hướng thủy, là khu vực đất rất là tốt để cho phát triển. Thế là ông mới dời thủ phủ, ông mới đưa thủ đô của triều đại Joseon, đó là cung Nhất cung được xây dựng tại khu vực này, và bao quanh nó là một cái thành Hán Dương là được đặt trên 4 ngọn núi này. Cho nên là nếu mà thời tiết có thể thời tiết trong hoặc là buổi tối chúng ta có thể nhìn thấy cái thành Hán Dương được chiếu đèn lấp lánh trên những cái sườn núi bao quanh thủ đô Seoul. Tháp YTN Seoul Tower còn được gọi là Tháp Seoul hay Tháp Nạm San, tọa lạc trên núi Nạm San. Đây là một tháp truyền thông với các cột phát sóng của các hãng truyền thông lớn của Hàn Quốc như KBS, MBC, SBS, v.v. Tháp Nạm San cao 237 m tính từ chân tháp và 480 m tính từ mực nước biển. Đây là điểm cao thứ hai ở thủ đô Seoul, chỉ sau tòa tháp Lotte World Tower. Và cái tháp Nạm San này được khởi công từ những năm 1969 cho đến năm 1974 thì mới hoàn công. Tuy nhiên nó được bị bỏ mặc một thời gian, tại vì cái thời điểm đấy là Hàn Quốc vẫn còn sợ Bắc Hàn, ảnh hưởng do chiến tranh. Cho nên là đến năm 1980 họ mới mở cửa và lúc đó du khách mới đến thăm, nhưng mà nó không có nổi tiếng như bây giờ. Và đến mãi năm 2000 thì đài truyền hình YTN họ mới đặt cái cột sóng của truyền hình ở trên đây. Đến năm 2005 thì các chương trình quay truyền hình thực tế, lúc đó họ mới đến đây họ quay phim. Chẳng hạn như là chương trình Running Man của Hàn Quốc rất là nổi tiếng đó, thì họ đến đây họ quay phim thực tế ở trên đây, cho nên là cái khu vực này nó trở nên nổi tiếng. Và có những cái gì ạ? Có những cái khu vực mà ổ khóa tình yêu như ở phía bên cạnh kia, và chúng ta có thể đi elevator, dạ, chúng ta có thể lên trên tháp ở phía trên đó và đi tham quan thêm đài quan sát ở trên đó ạ. Dạ, thì là khu vực của tháp Nạm San này thì là một cái điểm du lịch thu hút khách du lịch trong và ngoài nước khá là đông. Một năm như vậy có khoảng hơn 12 triệu lượt người đến đây tham quan, và cái điểm này là một trong 500 điểm tham quan du lịch tất yếu của Hàn Quốc và khi đến Hàn Quốc ạ. Cung Cảnh Phúc là cung điện chính của triều đại Joseon, triều đại phong kiến cuối cùng ở Hàn Quốc. Đây là di tích nổi bật giữa thủ đô Seoul hiện đại, luôn có sức hấp dẫn đặc biệt đối với du khách. Thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại khu vực Cung Cảnh Phúc. Hoàng cung này
đã được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 14 và sau đó ít nhất 2 lần bị phá hủy, bị thiêu rụi. Lần cuối cùng đó là vào khoảng năm 1910 đến 1945 khi mà quân đội Nhật xâm chiếm Hàn Quốc thì đã phá hủy cung Cảnh Phúc, chỉ còn sót lại 10% mà thôi. Đến năm 1990 thì chính phủ Hàn Quốc đã quyết định khôi phục lại cung Cảnh Phúc như chúng ta đã thấy hôm nay. Vào thời Hoàng Kim, cung Cảnh Phúc từng là nơi ở của hoàng gia và cũng là nơi mà các hoàng đế Triều Tiên lúc bấy giờ thiết triều. Hướng dẫn viên của tour du lịch Hồng Minh Travel, cô Lê Thị Ngọc Trinh, định cư ở Hàn Quốc, mô tả chi tiết hơn về hoàng cung tráng lệ này. Đây là cung Cảnh Phúc thì bắt đầu là 1392, thì ở đây cũng giống như cung ở nếu mà ai ở đi cung điện chính của bên Trung Quốc thì ở đây cũng thấy là qua 1-2 cửa tới cửa thứ ba, đó là mình phải qua cái cầu, xong lúc đó mình sẽ đến một cái qua thêm một cái cổng nữa thì mình mới tiến vào được. Đây là cái cần chính điện, đó là đây là kinh Chân Chân, đây là cần chính điện. Thế sau đó thì nếu mà ở đây thì người ta chỉ thiết triều một tháng khoảng cả 4 lần, sau lúc đó thì giống như thi trạng nguyên thì ở đây. Còn ngoài ra nếu mà những sự kiện gì thì sẽ bên sau đó là kêu bằng tên là Sa Chân Chân. Thì Sa Chân Chân đó là nơi làm việc, nơi vua nghỉ ngơi, đó là Cận Nhân Chân. Sau lúc đó thì tới Cận Nhân Chân thì đi về sau nữa thì đó mới là nơi nghỉ ngơi của hoàng hậu, đó là Kiêu The Chân. Thì bên phía sau đó thì có một cái núi giống như một cái núi giống như cái hậu viên của bên hoàng hậu, thì bắt đầu tới đó thì qua bên đây bắt đầu sẽ qua bên tay trái thì đó là cung của Thái hậu. Thì dài về sau mé bên đông á, phía hướng đông á thì đó là bên đông cung, đó là Thái tử. Còn bên đây là Sơ cung, bên đây là kêu bằng cái hướng tây hướng tây thì nó cũng có cung, và ở đây có thiết cả cái cung luôn thì sẽ có 4 cái cửa, đông tây nam bắc có hướng cửa. Thì thường mình đi vô, nếu mà mình đi đường hướng nam vào thì nó sẽ rất là lâu. Thường là vì phương tiện giao thông thì tụi em đoàn tới đây thì tụi em sẽ đi bằng hướng bắc, đi vào bắc, từ bắc ra nam. Trong khuôn viên rộng hơn 40 ha của cung Cảnh Phúc còn có bảo tàng cung điện quốc gia, nơi lưu giữ hơn 40.000 hiện vật và bảo vật hoàng cung, được thu thập từ các cung điện của triều đại Joseon và tiếp theo đó là Đại Hàn Đế quốc. Cũng trong khuôn viên của cung Cảnh Phúc, du khách còn có cơ hội tìm hiểu thêm về đời sống của người dân Hàn Quốc từ xưa tới nay qua các trưng bày trong Viện Bảo tàng Dân gian Quốc gia. Hướng dẫn viên Nguyễn Thị Thanh cho biết một phong tục của người Hàn Quốc xưa. Dạ, thước phim tài liệu đây ạ. Thước phim tài liệu nói về một dòng đời của người Hàn Quốc. Khi mà sinh ra, nhà nào mà có em bé sinh ra là họ sẽ giăng một cái sợi dây ở phía trước cổng nhà, là để một cái cây thông với lại than, đó là ý nghĩa là gì ạ? Nhà đó sinh con gái. Còn nếu như họ cột cái gì ạ? Con trai là cái gì? Nhà mình đoán thử xem. Trái ớt. Trái ớt, họ cột trái ớt lên là nhà đó sanh con trai nha. Nhà đó sanh con trai là trái ớt. Dạ. Trong qua đề còn được gọi là Blue House trong tiếng Anh, tức là nhà xanh, tọa lạc trên một diện tích rộng 62 acres. Đây là một khu phức hợp gồm nhiều tòa nhà, được xây dựng chủ yếu theo phong cách kiến trúc truyền thống của Hàn Quốc. Cả khu dinh thự này trước đây từng là dinh tổng thống của Hàn Quốc từ năm 1948 đến năm 2022. Thưa quý vị, sau lưng chúng tôi là nhà xanh. Ngôi nhà này được xây dựng năm 1991 và là nơi cư ngụ của 12 đời tổng thống của Hàn Quốc. Cho tới năm 2022 thì vị tổng thống đương nhiệm đã dời ra ở một nơi khác. Nhiều người cho rằng vị tổng thống này không ở nhà xanh là bởi vì ông tin rằng ngôi nhà xanh này có một cái khuôn nào đó mà những vị tổng thống ở nơi đây thì sau này cũng bị truy tố, bị tù tội, bị những cái rắc rối. Tuy nhiên khi dọn ra ở những nơi khác thì vị tổng thống này
cũng gặp những phiền phức, những vụ rắc rối không kém. Sau khi Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol Doãn Tích Duyệt nhậm chức vào tháng 5 năm 2022, thì ông đã đến ở tại Bộ Quốc phòng thay vì Nhà Xanh. Và kể từ đó thì khu dinh thự này đã chính thức chuyển đổi thành một nơi công cộng cho công chúng đến tham quan, với tối đa 39.000 người mỗi ngày. Một di tích khác cũng rất nổi tiếng, được ghi lại trên nhiều phương tiện truyền thông khi nói về Seoul, đó là Namdaemun, một trong 8 cổng thành của Seoul ngày xưa. Sau khi đi thăm di tích Namdaemun, rất nhiều du khách ghé lại một khu chợ truyền thống gần đó để phần nào hòa mình trong đời sống thực sự của dân địa phương. Thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại chợ Namdaemun, mà tiếng Hán Việt gọi là Nam Đại Môn. Sở dĩ có cái tên này bởi vì gần đây có một cổng thành ngày xưa dẫn vào thành phố Seoul khi xưa. Cổng thành này tên tiếng Việt là Sùng Lễ Môn. Thưa quý vị, Namdaemun được gọi là chợ truyền thống, và khi nghe tới chữ truyền thống thì chúng tôi tưởng tượng đây là một khu chợ giống như chợ Bến Thành vậy, có nghĩa là một chợ nhà lồng với những gian hàng nho nhỏ bên trong. Tuy nhiên khi đến đây thì chúng tôi mới được biết là chợ này thật sự là những khu phố với những gian hàng và những quầy hàng được bày ra giữa lòng đường, trông giống như là một chợ trời vậy. Và khi nói về chợ trời thì quý vị cũng biết là chất lượng hàng hóa không được cao lắm. Và nói về giá cả thì hàng hóa ở Hàn Quốc nói chung và ngay cả tại khu chợ Namdaemun này giá có hơi cao so với những quốc gia Đông Nam Á, chẳng hạn như Thái Lan, Malaysia hay là Indonesia. Và thưa quý vị, như quý vị cũng thấy đó là có rất nhiều người trong ngôi chợ này, đa số là những người địa phương đến đây để mua sắm. Còn các du khách, đặc biệt là những du khách Việt Nam, khi đến đây đó họ thường là để đi dạo, để tìm hiểu, để ăn uống hơn là để mua sắm. Trong thời gian qua, âm nhạc của Hàn Quốc đã có những bước tiến vang dội, vượt ra khỏi biên giới với sự đóng góp của các nhóm nhạc K-pop. Và đặc biệt vào giữa năm 2012, một video âm nhạc có tên là Gangnam Style đã được phát hành. Chỉ trong 6 tháng thì bản nhạc này đã đứng đầu danh sách các bài hát được yêu thích nhất ở tại hơn 30 quốc gia. Thưa quý vị, có lẽ nhiều vị trong chúng ta đã ít nhất một lần đã xem video có tên là Gangnam Style của nghệ sĩ Psy của Hàn Quốc. Thưa quý vị, Gangnam có nghĩa là bờ sông phía Nam. Như vậy thì theo từ Hán Việt, Gangnam có nghĩa là Giang Nam. Và bài hát này tại sao lại gọi là Gangnam Style? Xin được tạm dịch là theo phong cách Gangnam. Một điều rất giản dị, rất dễ hiểu, đó là Gangnam là khu vực dành cho giới thượng lưu, giới giàu có của Hàn Quốc. Như quý vị cũng thấy là chung quanh đây toàn là những cửa hiệu của những thương hiệu đắt tiền nhất trên thế giới. Và về bất động sản thì có thể nói là một căn hộ nhỏ bé ở đây có thể trị giá bằng gấp đôi những căn nhà bình thường ở những nơi khác. Và thưa quý vị, hôm nay chúng tôi rất vui, rất hân hạnh được đến Gangnam, nơi được nhắc đến trong bản nhạc Gangnam Style.
Ngoài âm nhạc qua các nhóm K-pop và bài hát Gangnam Style như vừa nói, thì phim ảnh của Hàn Quốc cũng đã được phổ biến khắp nơi, trong đó cuốn phim Parasite, Ký sinh trùng của đạo diễn Bong Joon-ho đã được giải Oscar phim hay nhất vào năm 2020. Và với sự phát triển của nghệ thuật thứ bảy, thì hình ảnh của Hàn Quốc cũng trở nên quen thuộc hơn, trong đó có bộ quốc phục của đất nước này. Kamsahamnida. Thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại một căn phòng rất là đẹp để mà mặc trang phục gọi là Hanbok. Han có nghĩa là Hàn, là người Hàn đó, còn Buk có nghĩa là phục, Hàn phục. Đây là bộ của người nam, còn bộ người nữ đó thì là quý vị cũng thấy là họ thắt cái nơ ở đây nè, rồi cái áo thì hơi cao một chút, rất là đẹp. Người Hàn Quốc họ rất là hãnh diện về bộ quốc phục này. Gần đây thì bộ quốc phục này được thế giới biết đến nhiều qua những cái bộ phim của Hàn Quốc, những bộ phim mà về cổ trang đó. Ngày xưa khi mà nói tới Á Châu, người Tây Phương thường nói về bộ kimono của người Nhật. Nhưng mà bây giờ đó thì khi nói về Á Châu thì họ lại nói về chiếc áo Hanbok này. Một điều nữa đó là khi nói về Á Châu họ cũng nói về chiếc áo dài. Và hình ảnh của chiếc áo dài với chiếc nón lá trong tương lai gần hy vọng rằng sẽ được sử dụng nhiều hơn, trở thành một biểu tượng của châu Á, cũng giống như chiếc Hanbok này. Với ngành giải trí của Hàn Quốc đang ngày càng lấn sâu vào thị trường quốc tế, thì các sinh hoạt giải trí về đêm ở Seoul cũng rất phong phú. Tuy nhiên trong phóng sự này thì chúng tôi xin tạm gác lại những nơi xa hoa để mời quý vị ghé lại một khu phố đi bộ luôn thơm ngát hương vị ẩm thực đường phố. Thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại Myeongdong, một khu phố đi bộ rất là nổi tiếng của Seoul, thủ đô của Hàn Quốc. Bất kể ngày đêm, khu phố này lúc nào cũng đông đảo người qua lại, và đặc biệt vào ban đêm khi mà các xe đẩy, các hàng quán nho nhỏ bán các thức ăn vặt, các thức ăn đường phố được bày ra ở trên một số con đường trong khu phố này, thì nơi đây đã trở thành một địa điểm rất là lý tưởng cho du khách cũng như là cho dân địa phương đến đây để thưởng thức các món ăn đường phố rất là đặc sắc của Hàn Quốc. Ẩm thực Hàn Quốc hiện nay cũng được nhiều người biết đến như món cơm trộn bibimbap, thịt bò xào bulgogi, sườn nướng galbi, vân vân. Tuy nhiên có một món mà có lẽ chỉ ở Hàn Quốc mới có trọn vẹn hương vị và dinh dưỡng, vì món này còn có sâm tươi Hàn Quốc. Thưa quý vị, đây là món gà tần sâm, là một món đặc biệt của Hàn Quốc. Người Hàn Quốc đó thì họ thường ăn cái món này vào mùa hè. Trong lịch sinh hoạt của người Hàn Quốc có ghi rõ họ ăn trong 3 ngày: ngày đầu mùa hè, ngày giữa mùa hè và ngày cuối mùa hè. Chính phủ Hàn Quốc đó họ sẽ xem xét để coi ngày nào nóng để mà họ ghi lên lịch rõ ràng là những ngày đó cần phải ăn gà tần sâm. Tại sao lại ăn gà tần sâm? Bởi vì nó mát. Mùa hè mà nóng nực, ăn món này cho nó mát. Và đồng thời là để tẩy rửa những cái gì mà độc hại trong người mình, cho nó đi ra hết. Thì đây là gà tần sâm. Thì trong cái bụng của con gà đó là sẽ có nếp và sâm. Đây, nếp. Đây là củ sâm. Và đây là táo đỏ. Quý vị biết tại sao sâm nó đi với táo đỏ không? Người Hàn Quốc cho là sâm thì nó mát, thành ra cần phải trung hòa lại với táo đỏ. Táo đỏ nó mang tính nóng, nó sẽ trung hòa với tính hàn của sâm. Và đây là nếp. Và để ăn món này đó, bên cạnh có một ly rượu sâm. Rượu sâm này mình có thể uống
uống vô cái thấy khỏe liền à. Hoặc là mình đổ vô đây, rất là ngon. Thêm một điều nữa, người Hàn Quốc họ ăn đồ ăn rất lạc. Chẳng hạn như là cái món này nữa, lạc lắm. Thành ra mình phải ăn kèm với lại, đúng rồi, kim chi cải thảo. Ngoài kim chi cải thảo ra, bữa nay đặc biệt mình có kim chi củ cải. Thơm quá, thơm phức. Trong đêm cuối trước khi chia tay Seoul, chúng tôi đã được Hồng Minh Travel mời dùng bữa tại một nhà hàng nổi sang trọng trên sông Hán. Cũng tại đây thì Hồng Minh Travel đã chu đáo chúc mừng sinh nhật cho một bạn đồng hành. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Thưa quý vị, thủ đô Seoul với những tiện nghi công cộng hàng đầu, với những cao ốc tân tiến và những di tích lịch sử được bảo tồn một cách rất là chu đáo, có lẽ sẽ khiến cho tất cả du khách đều hài lòng một khi đã đến đây. Riêng đối với chúng tôi thì chúng tôi mong có dịp được trở lại đây để thăm viếng những nơi đã bỏ sót trong chuyến đi này. Và việc viếng tường thuật ngay tại trung tâm của thủ đô Seoul của Hàn Quốc